hành và học hành. Tu hành và học hành, ấy là cái thể với cái dụng. Tu gõ mõ tụng kinh niệm Phật là cái thể, cố tâm thực hành theo lời của Phật dạy trong kinh mới là sở dụng. Học, đọc sách viết vở làm bài là cái thể, chỉ có thi hành theo lời dạy của Thánh Hiền thì mới là hữu dụng. Có câu, tụng kinh giả minh Phật chi lý, tụng kinh là cần hiểu rõ giáo lý của Phật, mà làm y theo mới có hiệu quả, chớ không phải tụng kinh niệm Phật lần chuỗi mà đắc đạo. Cũng như câu, nhất cú di đà vô biệt niệm, bất lao đàn chỉ đáo Tây Phương, nghĩa là một câu lục tự di đà cứ niệm hoài, thì chẳng nhọc khải móng tay cũng đến cảnh Tây Phương. Câu nói mới nghe qua, thì sự hành đạo rất dễ, nhưng phải hiểu ý nghĩa lục tự di đà là thế nào, và thực hành theo cho chu đáo, thì mới mong mỏi về đến cảnh Tây Phương. Nói về nho giáo thì có câu, tạo chút cầu minh, đọc thơ cầu lý, minh dị chiếu ám thất, lý dị chiếu nhân tâm, đốt đèn đuốc để cầu ánh sáng, còn đọc sách để kiếm hiểu chân lý, cái ánh sáng để rọi trong nhà tối, ý nghĩa trong sách để soi vào lòng người cho được thông minh. Đức Khổng Tử dạy rằng, vi thiện tối lạc, đạo lý tối đại, làm lành rất vui, đạo lý rất lớn, thì người có học ai cũng biết như vậy, mà tại sao không chịu làm lành đặng hưởng sự vui vẻ, để làm những điều tàn bạo gian tham, mà phải bị các tội tình, rồi ăn năn thảm sầu hối hận. Đã biết đạo lý là rất trọng, mà chẳng chịu làm, để xu hướng theo điều bất nghĩa vô nhân, có phải tại người chỉ có tu có học bề ngoài, mà trong tâm không thực hành, nên mới ra nông nổi. Luận về đạo cao đài, thì toàn thể môn đệ của Đức Chí Tôn, khi vào nơi bửu điện đảnh lễ, trước hết tay bắt ấn ký để lên trán niệm, Nam Mô Phật, Nam Mô Pháp, Nam Mô Tăng, ấy là tam quy, quy y Phật, quy y Pháp, quy y Tăng, thì ta phải noi theo cả hành vi của Phật, từ bi bác ái, tế độ chúng sanh. Lại nữa phải trọn tuân theo luật pháp chân truyền của đạo, và làm thế nào cho tròn bổn phận tín đồ trong nền đạo giáo, mới xứng đáng là môn đệ của Đức Chí Tôn. Trong bài khai kinh của Đức Lữ Tổ, ta nên chủ tâm ghi nhớ một câu. Trong Tam giáo có lời khuyến dạy, gốc bởi lòng làm phải làm lành. Đã trải qua 30 năm trường, nếu toàn đạo nam nữ, mà cố tâm thi hành cho được vuông tròn một câu đó, thì hiện nay Hòa Viện không còn phân xử tội tình của ai nữa, bởi vì mỗi người đã biết làm phải làm lành, thì có điều chi mà phạm vào luật đạo, được như vậy mới tròn bổn phận người tu hành đạo đức.